Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765. Hi, welcome to the OC Health and Education Show on Little Saigon TV. I'm your host, Julie Yip. To us, OC stands for community because we believe that our community is strongest when we come together. This is a bilingual English and Vietnamese program dedicated to educating and inspiring our community. We thank you for joining us each week on Tuesday evening on channel 56.10 and on Wednesday morning on channel 14.2. Today, we have two very special guests to talk about the importance of having a strong working relationship at the office. Today, we have Ed Robinson, a life coach, here with Tammy Tran. We're so excited to have you meet both of these wonderful people who are community leaders in our community. Julie kính chào quý vị khán giả của Little Saigon TV trong chương trình Kiến thức, Y khoa, Gia đình và Xã hội. Julie hân hạnh chào quý vị khán giả và cảm ơn quý vị đã tiếp tục ủng hộ chương trình Kiến thức, Y khoa, Gia đình và Xã hội. Chương trình Kiến thức, Y khoa, Gia đình và Xã hội là OC Health and Education. OC nói tắt là cộng đồng của chúng tôi. Julie hy vọng cộng đồng Việt Nam của mình và tiếp tục đồng kết hơn để cho cộng đồng của mình sẽ mạnh hơn. Hôm nay Julie hân hạnh mời được hai người quý khách rất là đặc biệt. Đây là hai người community leader. Đó là chị Tammy Tran and I'm Ed Robinson. Thank you so much for coming on to the show today, Ed. Welcome to the show. Thank you, Julie. I appreciate the opportunity to be here. You know, I know I've had a couple opportunities to briefly talk to you when you used to work for Southern California Edison, but I'm just so happy that we finally had a chance to sit down and learn more about each other. Same here. Tammy, welcome to the show, Tammy. Oh, Julie, you have inspired me to speak more Vietnamese. You know, and I'm just so happy to be here with you, and I see you in the community all the time, and also to be reunited with my former boss at Southern California Edison, who remains a really good friend and mentor. Well, Tammy, you know, today we have a bilingual English program. Right. So I'm going to ask you to also speak Vietnamese because, you know, just to let you know, this program, when I share with Tammy, when I started about a year ago, it would be a year this October, that I wanted to develop a program, a Vietnamese program, that my children who don't speak Vietnamese well, that they can still enjoy and keep the language and the culture. So I'm asking Tammy today to, you know, be that partner with me. And Tammy, if you can introduce yourself in Vietnamese. Cảm ơn chị Julie. Thiện Tâm rất là hân hạnh được có mặt ngày hôm nay. Rất là may mắn trong cái mùa dịch này mình vẫn được tiếp xúc với nhau. Rồi ngày hôm nay thì Thiện Tâm được cơ hội để tiếp chuyện với với chị Julie, với quý khán giả. Quý khán giả chứ khán giả là những người đang coi chương trình, cho nên cũng rất là lâu mà Thiện Tâm được cơ hội để trò chuyện bằng tiếng Việt với cái quý khán giả. Nhưng ngày hôm nay hy vọng là sẽ có một số những chuyện mà có thể chia sẻ với quý vị, nhất là những vấn đề mà chúng ta gặp trong cái môi trường làm việc. Thiện Tâm rất là may mắn được làm cho công ty Southern California Edison, và người ngồi bên cạnh Thiện Tâm chính là người mà đã làm sếp của Thiện Tâm trong nhiều năm qua. Sau khi làm một thời gian cho ông danh biểu Lucaria, thì sau 12 năm thì chuyển qua làm cho Southern California Edison, và cái người mà giúp đỡ Thiện Tâm hàng ngày chính là ông Ed Robinson, là mục sư. Và cũng là một người phải nói là người lãnh đạo trong nhiều năm, làm 32 năm ở Southern California Edison. Well, Tammy has said so many things, beautiful things about who you are and what you've done in the community and your personal relationship with her. Ed, can you share with the community how you come to know Tammy, and how did that relationship and blossom from a boss relationship to now appear on a colleague? It was at a Vietnamese restaurant. That's right. I forgot the name of the Ở nhà hàng Việt Nam. But yeah, we had a opening for a position where we were, trying to be culturally competent with our customers. Okay. And we had an opening in the Asian Pacific Islander community, and we put up this position, and all of these people were applying and so forth. And Tammy connected with me beforehand, so we started talking a little bit. I saw that she was very strategic, outside of the box thinker, was very, connected to the community. And so when she went through the process, it was summarily really heads and shoulders above the rest. And so what's ironic is that the first week, I don't know if Tammy remembers this, the very first week she started at Edison,
I got a phone call from Edison's corporate communications that said, we need someone to go and represent Edison on television at a Vietnamese TV station. Do you happen to know anyone? Because they knew I had access to a lot of folks. I said, you know what? I have just a person, Tammy Tran. Remember, she had just started one week. So we had to get her up to speed on what was going on, and she has the background in television from what she has done in the past. And just been just a great thinker. I'm not saying it because we're sitting here on camera. I left the company almost 6 years ago, and we still stay in contact on a regular basis. And so Tammy has had an indelible impact on me, because you hear a lot about like boss-employee relationships. I didn't use the titles or anything, but it's a reverse also mentoring. So I've learned a lot from Tammy, and hopefully she's learned some things from me. So it's been easy for me. Yeah. Wow. And you know, you have so many experience in addition to just being her boss. I hear you also have a podcast, and you've done radio in the past. I think you should be running this show, not me. I'm just honored to be here. And I just want to tell you also, Julie, before I forget, I commend you for what you're doing, especially the work on health and education and under the auspices of autism and just all the things you're putting out. So I'm just honored to be here. You know, I think what it is that make great leaders is that we see the greatness in each other, and we lift each other. So I think that's what I'm hoping the show would do, is to continue to lift the community and bring the community together. Thưa quý vị khán giả, hôm nay Julie hân hạnh mời được hai người quý khách đó là rất là đặc biệt. Đó là chị Tammy Tran, and với sau đó đó là anh Ed Robinson. Hồi xưa Tammy với Ed làm việc nhau ở cho cái trung tâm của là Southern California Edison. Hiện tại hai người là vẫn tiếp tục, cũng đó là người bạn, cũng hơn chắc mười mấy năm phải không? Cũng gần 9 năm rồi. 9 năm hả? 9 năm rồi, 9 years and I've known you. Hôm nay Ed Robinson chia sẻ với chúng tôi là cái lúc mà Ed gặp Tammy, là lúc đó là Tammy đang là apply cho cái công việc làm, mà thấy là một cái người nữ đây rất là thông minh và rất là có khả năng về tiếp xúc trong cộng đồng của mình. Trước nhất là Tammy là một cái người là rất thương cộng đồng. Thêm nữa là Tammy là cũng có cái cứu để cho lúc mà làm việc làm là không phải là chỉ bỏ cái application vô thôi, mà Ed có nói đó là có liên lạc Ed trước khi và cái lúc mà gặp nhau, sau đó vẫn tiếp tục nói thêm. And Ed có chia sẻ đó là có một cái câu hỏi đặc biệt để cho lên đài. And Ed nói đó là mới gặp Tammy, mới làm cái việc đây mà điều bây giờ Tammy thấy rất là có khả năng thì cho làm việc thêm trong cái cộng đồng liền. Thì Julie thấy là đó là rất là hay. You know, Tam, I'm so excited that you admire each other. And one thing that Ed mentioned is that it's not a boss and an employee relationship, but you learn from each other. Tell me more about your relationship. You know, I have to share that I think many folks know me as a representative of then State Senator Lou Correa. And when I worked for him, my mentality at the time was, you take care of your boss, right? Because he's a state senator, he's the elected official, and I ran his office. I was his district director. Thì cách đây khoảng 9 năm, Thiện Tâm làm cho ông, lúc đó là ông thượng nghị sĩ Lou Correa, hiện nay thì ông là danh biểu liên bang. Thì cái quan niệm của Thiện Tâm khi mà đi làm là mình đại diện cho ông dân cử, phải không, cho ông dân biểu, và mình làm giám đốc văn phòng, cho nên lo cho tất cả mọi người trong văn phòng. Thì khi được chuyển qua Southern California Edison thì Thiện Tâm có một cái experience mới, là có một người sếp bây giờ lo cho mình, hướng dẫn mình, giúp đỡ mình để mình biết nhiều hơn. Cho nên trong cái thời gian mà Thiện Tâm được làm dưới cái sự lãnh đạo của ông Ed Robinson là mình học hỏi rất là nhiều. Tại vì trước đó thì mình làm trong cái ngành chính trị và những cái ngành phục vụ cộng đồng qua chính phủ, thì chuyển qua một cái công ty như Southern California Edison là một cái công ty rất là lớn, có 13.000 những nhân viên làm việc hàng ngày và nhiều cái công việc khác nhau. Thì khi mà được làm cho ông Ed Robinson, Thiện Tâm học rất là nhiều. Là thứ nhất là mình không phải lo cho nguyên một cái văn phòng nữa. Thứ hai thì mình học được cách là làm sao để mình thành công trong cái môi trường business, trong cái môi trường nó rất là khác những cái gì mà Thiện Tâm trước khi đó làm. So when I started working for Southern California Edison, I found myself very
very lucky to work for Ed Robinson, and my experience in the workplace was very different. Before that, I took care of my boss and my team. Now I had someone in Ed who basically taught me so much and would ask every single day, "What do you need from me? What can I do for you?" Wow. And found ways, and I knew there were ways you were supporting me that I wasn't even aware of. And I think that's something that you look for in the workplace, right? And that's something I didn't really think about before in my first kind of chapter of my career. Joining Southern California Edison, I learned not only things that would help me be successful in the business world, but also the things that I wanted as an employee. Work-life balance, nhiều khi mình đi làm á, mình không phải là đi làm để mình có tiền nhiều hơn nữa, mà mình đi làm để mình có phương tiện để sống, phải không? Mình đi làm để mình có phương tiện để lo cho gia đình, lo cho con cái, lo cho cái đời sống mình muốn có. We go to work we don't live to work. We work in order to have the life that we want. Well, Tammy, after the commercial break, we're going to definitely talk a lot more with Ed and you about all the wonderful things to make this workplace environment so healthy. Yeah. Cảm ơn quý vị đã tiếp tục theo dõi chương trình Kiến thức y khoa gia đình và xã hội.